Chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trên tay mình đang là em Keychron K6 với layout 65%, có khả năng kết nối với nhiều thiết bị cũng như là được trang bị những cái tính năng đặc trưng của nhà Keychron, như là tính năng hot swap, có thể dễ dàng thay đổi switch, thay đổi keycap một cách dễ dàng. Nhưng mà no, đây không phải là em nhân vật chính đâu. Nhân vật chính là Keychron K6 Pro. Bây giờ thì còn chờ gì nữa, tập hợp liền thôi. Nghe tiếng quá đã. Ở đây nè. Trời ơi, cái cảm giác nó phê. Và đây là nhân vật chính của chúng ta. Xuất sắc quá rồi còn gì nữa, khỏi phải bàn luôn. Thì cũng giống như là những bàn phím trước của nhà Keychron, thì em Keychron này cũng được trang bị keycap, key puller và vít. Ngoài ra thì cũng có một dây kết nối Type-C, khá là cứng cáp. Ok, vậy là hết. Tương tự với lại đàn anh trước đó thì K6 này mình cảm thấy là cũng khá là dễ chịu khi mà sở hữu tính năng hot swap, có thể dễ dàng thay đổi switch và keycap một cách dễ dàng nè. Khả năng kết nối với cả Mac OS và Windows, có hai phiên bản có dây và phiên bản không dây, sử dụng kết nối bằng dây và cả Bluetooth. Ủa? Vậy thì K6 và K6 Pro khác gì? Đúng không? Vậy thì các bạn ở đây có ai hỏi tôi là tại sao chúng ta nên chọn K6 Pro mà không phải là K6 không? Chắc chắn là phiên bản K6 Pro phải có một cái gì đó đặc biệt hơn em K6 thì mới gọi là Pro, đúng không nè? Bây giờ thì bắt đầu tìm hiểu kỹ em này nha. Được phát triển từ phiên bản tiền nhiệm là K6 thì mình cảm thấy là K6 Pro lần này là một sự vượt trội về mặt thiết kế cũng như là màu sắc. Các bạn nhìn thôi là cũng có thể thấy là em K6 Pro này thật sự bắt mắt hơn rất là nhiều so với K6. Nếu như mà K6 chỉ đơn giản là một màu xám và một màu cam thôi, thì ở bên đây chúng ta sẽ sở hữu là màu đỏ cam, màu xanh và cả màu đen xám nữa. Mình thấy với thiết kế lần này của K6 Pro, nhà Keychron đã thật sự là gây ấn tượng đối với bản thân của mình. Nó là cái ấn tượng thì cũng không phải, so với lại những cái phiên bản K khác thì nó không quá là nổi bật, nhưng mà nếu so sánh giữa K6 và K6 Pro thì chắc chắn các bạn có thể thấy là K6 Pro thật sự là nổi bật và đẹp mắt hơn hẳn. Các bạn có thể thấy rõ là với công nghệ in cũ của em K6 thì sau một thời gian dài sử dụng những cái phím này của mình, cái phần chữ ở trên đó có vẻ như là bị mờ đi và bị phai bớt. Nhưng mà đối với em K6 Pro này thì mình có cảm giác là sau một thời gian dài mình sử dụng thì chắc chắn chữ của em này cũng sẽ không bị ảnh hưởng. Em K6 Pro này thì sở hữu layout 65% tương tự với lại K6, nhỏ gọn dễ dàng mang đi. Tuy nhiên là một cái mà mình cảm thấy K6 Pro vẫn chưa vượt trội hơn em K6, đó chỉ là về độ nặng của nó. Với phiên bản K6 lần trước thì mình sẽ mong muốn là K6 Pro sẽ nhẹ hơn một xíu để dễ dàng mình bỏ vô trong cặp và mình vác đi thôi. Nhưng mà lần này thì cái trọng lượng của nó cũng không quá là khác. Được tái tạo lại với mục đích là nhằm nâng cao trải nghiệm đánh máy thì mình cảm thấy là K6 Pro này có vẻ như là xịn sò hơn hẳn khi mà được lót thêm một miếng pham tiêu âm, miếng đệm silicon dày và miếng flash bằng thép, mang đến khả năng phản hồi cực nhanh và âm gõ phím cũng khá là dễ chịu. Đồng thời với những hỗ trợ này thì mình cảm thấy là K6 Pro được tăng cường độ ổn định. Khi mà mình đặt K6 Pro lên bàn làm việc mình cảm thấy là những cái trải nghiệm đánh máy của mình nó rất là trơn, rất là mượt và cảm giác rất là thoải mái khi mà đánh máy. Và tất nhiên là đánh đổi lại với lại cái độ nặng của nó là mình cảm giác là KCNC 2 mảnh để mà làm ra cái em K6 Pro này rất là chắc chắn. Và cái khi mà cái cảm giác cầm nắm của mình là cảm giác là một cái sự pro hơn hẳn, kiểu như là chất liệu làm ra key rất là cứng cáp nè và không có bị rỗng giống như em K6. Các bạn có thể nghe thử nè.
có thể thấy không, MK6 Pro nghe có vẻ là đặc hơn khá là nhiều. Mình nghĩ là sở dĩ mà bàn phím Keychron K6 Pro này trông có vẻ chắc chắn và ổn định hơn hẳn thì có thể là nhờ vào công nghệ Stabilize PCB Interior của em này. Vì được bắt bit cố định vào PCB tăng cường độ ổn định và giảm sự xộc xệch so với thiết kế bố trí cũ của MK6, khiến cho cái cảm giác gõ phím của mình nó không có bị lặp xọc cũng như là bị lung lay khi mà sử dụng. Nếu các bạn là một fan của Keychron thì chắc chắn sẽ biết đến phần mềm điều chỉnh QMK trên VR. Thì phần mềm này đã được xuất hiện từ phiên bản Keychron K8 và đây là thiết bị giúp cho chúng ta có thể tùy chỉnh và thiết lập bàn phím của mình theo dạng macOS hoặc là Windows tùy thích. Đây là một chức năng mà phiên bản K6 cũ không có và đến phiên bản K6 Pro này lại xuất hiện. Chắc chắn là ở đây ít có ai để ý phần đệm cao su này của MK6 nó không được nổi cộm lên giống như là của K6 Pro. K6 Pro phần đệm cao su này được nổi cộm lên thì mình nghĩ đây là một gọi là ý đồ của nhà thiết kế chăng. Khi mà mình đặt cái MK6 Pro này xuống bề mặt mình có cảm giác là K6 Pro sẽ giảm bớt cái bề mặt tiếp xúc giữa case và mặt bàn, hạn chế tối thiểu những vấn đề sau khi mà các bạn sử dụng lâu dài phần case này nó sẽ bị chày xước. Các bạn có thể nhìn thấy rõ là phần LED RGB của MK6 Pro này thật sự là rực rỡ hơn gấp nhiều lần so với MK6 lần trước. Đây có thể nói là một điểm phân biệt khác hẳn rõ rệt giữa K6 và K6 Pro. Khi mà K6 là một phiên bản có mặt ngược thì K6 Pro này lại là phiên bản mặt xuôi, cho nên là phần LED RGB của MK6 Pro này khi mà mình nhìn trực diện cũng như là nhìn ở mọi góc cạnh đều cảm thấy là màu sắc của em này đều rực rỡ và nổi bật hơn hẳn so với K6. Và cuối cùng, cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra xem clip, like, share và subscribe cho kênh nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại.